Hello, chào anh em. Chào mừng anh em đến với gà FC Mobile và tất nhiên rồi, mình là Gà đây. Anh em biết là thứ năm vừa rồi chúng ta đã có thêm danh sách các cầu thủ mới của giải Bundesliga cũng như là một vài con hàng mix của các giải khác như là con hàng CR7, con hàng Fred hoặc là cầu thủ Balotelli. Và hẳn em sẽ thắc mắc rằng liệu những con hàng này có ngon hay không và có đáng sử dụng hay không. Thì hôm nay tại video này thì mình sẽ có một cái bảng xếp hạng lựa chọn những cầu thủ này vào danh sách là tạm ổn, nên dùng, ngon và ngon nhất. Và tất nhiên là những cái sự xếp hạng, những sự lựa chọn này đều dựa trên những cái đánh giá, những cái quan điểm của mình. Do đó thì nếu như em có bất kỳ góp ý nào thì cũng chia sẻ dưới phần comment nhé. Ok, và trước khi bắt đầu video này, anh em ủng hộ Gà bằng cách cho Gà một like, một đăng ký kênh. Và anh em nào có nhu cầu nạp Starpass hoặc là FC Point thì có thể liên hệ Gà để được hỗ trợ tạm nhé. Ok, chúng ta cùng bắt đầu thôi. Ok, và đầu tiên chúng ta sẽ cùng đến với sách tạm ổn. Tạm ổn thì những con hàng này về cơ bản thì cũng gọi là ổn anh em nhé, nó không quá ngon và không quá tệ. Ở đầu tiên chúng ta có hai con hàng là Boniface và con hàng Guirassy. Hai cầu thủ này đều đá ở CST. Và có một điểm trùng hợp của hai con hàng này đều là có cái tốc độ cực kỳ tốt này, tốc độ khá là ngon, ngoài ra kháng dứt điểm cũng ổn. Tuy nhiên thì cái điểm trừ của hai con hàng này đấy chính là có cái chân chỉ là 3 vạch và skill chỉ là 3 sao. Thực sự thì những cầu thủ nào đã vị trí ST 3 sao thì mình cũng có thể tạm thời bỏ qua được, anh em có thể sử dụng kỹ năng để qua người. Tuy nhiên cái chân chỉ là 3 vạch thì nói chung là dứt điểm khá là phế. Đặc biệt là riêng tiền đạo chân 4 vạch mình đã thấy là hơi phế rồi, còn 3 vạch thì phải nói là quá phế luôn. Do đó thì thực sự hai con hàng này nếu như chỉ xét về kháng dứt điểm, kháng tốc độ và đặc biệt là kháng đấm nhau thì hai cầu thủ này khá là ngon, nhưng mà nếu như mà xét toàn diện thì mình sẽ không đánh giá cao hai cầu thủ này. Tiếp theo là đại đế Fred, cầu thủ này là một thẻ sẽ có euro là 93. Thực sự thì con hàng này thì có cái chân chỉ là 3 vạch thôi, nhưng mà đá ở vị trí là CM thì mình cũng không cần yêu cầu quá nhiều. Nhưng mà con hàng này về cơ bản nhìn chung qua nó không có quá nhiều điểm đáng nổi bật. Có khả năng tốc độ này, khả năng dứt điểm hoặc là khả năng tranh chấp thì đẻ cũng không quá ngon. Cầu thủ này có cái điểm mạnh là dê dắt và chuyền chọt, nhưng mà phải nói thật là trong game thời điểm hiện tại chúng ta cần phải ưu tiên những cầu thủ ít nhất là tốc độ hoặc là sức mạnh, còn nếu như chuyền chọt và dê dắt thì nó cũng chưa thể hiện được quá nhiều. Ngoài ra có thêm thẻ của Beste, thẻ này thì đã vị trí là LV kép. Con hàng này có tốc độ khá là ngon nhé, nhưng mà về liên quan đến khả năng dứt điểm, chuyền chọt, ngoài ra thì chân chỉ 3 vạch thì mình không đánh giá cao. Tiếp theo là con hàng Sancho thì thực sự thì mùa giải này không có quá nhiều điểm đáng nổi bật của Sancho đâu. Cầu thủ này có tốc độ gọi là chấp nhận được, tuy nhiên thì đã vị trí là tiền đạo cánh phải thì cái chân trái chỉ là 3 vạch, liên quan đến khả năng cắt inside nó không quá ngon. Và cuối cùng là con hàng là Simakan ACB thì con hàng này thể lực đấm nhau khá là ổn, nhưng mà cầu thủ này có tốc độ hơi chậm anh em nhé. Ok, và tiếp theo chúng ta sẽ cùng đến xem là nên dùng. Về cơ bản những con hàng này mình đều thấy khá là ok, nếu như em mở được anh em vẫn hoàn toàn có thể sử dụng. Đầu tiên là thẻ của Balotelli, một thẻ mà mình thấy là cũng khá là ổn nhá. Một con hàng mà có kháng dứt điểm tốt, lực sút tốt, chọn vị trí cũng khá là ok. Ngoài ra để khả năng đấm nhau thì đẻ cũng ổn. Con hàng này có cái skill là 4 sao, chân 4 vạch, một thẻ mà có thể dùng được ở vị trí ST. Tuy nhiên thì tốc độ nếu như ngon một chút nữa thì phải nói là quá chất lượng. Tiếp theo là thẻ của Milinkovic. Thẻ này thì tất cả mọi thẻ trước đây mình đều thấy khá là ok, khi mà cầu thủ này có khả năng tốc độ ổn này, sút ổn này, chuyền chọt ổn này, đấm nhau ổn, phòng ngự ổn. Nói chung là con hàng này khá là toàn diện, và đặc biệt có một điểm cộng của con hàng này đấy chính là có cái chân 5 năm, nên là anh em hoàn toàn có thể sử dụng. Tiếp theo là thẻ của Openda này, thẻ của Adeyemi, thẻ của Seaman, Coman hoặc Sané. Những thẻ này thì mỗi thẻ đều có những cái điểm mạnh và điểm yếu riêng liên quan đến dứt điểm. Tuy nhiên cái điểm chung của 5 con hàng này đấy chính là có tốc độ cực kỳ ngon nhá. Như con hàng Openda chẳng hạn là một con hàng có tốc độ phải nói cực kỳ xịn luôn ở vị trí ST. Ngoài ra thì có cái chân là 4 vạch cũng ổn, nhưng mà có một cái điểm đấy chính là cái phần skill chỉ là 3 sao, nhưng mà có một cái phần bù lại, đấy chính là cái phần skill mặc định của con hàng này là cái phần skill health to health để có thể là dễ dàng vượt qua được hàng phòng ngự của đối phương. Có những con hàng khác thì có những con hàng có cái chân 3 vạch thôi, tuy nhiên thì mình xếp vào danh sách nên dùng là do cái tốc độ cực kỳ ổn anh em ạ. Tiếp theo là thẻ của Maret, một thẻ mà tốc độ phải nói là sử dụng được. Ngoài ra cầu thủ này có khả năng cứa lòng và dây dắt cực kỳ ngon anh em nhé. Afonso Davies là một thẻ nếu như mà có cái over cao hơn một chút, tầm khoảng 94 hoặc 95 thì phải nói là cạnh tranh với vị trí là best, vị trí LB thời điểm hiện tại luôn. Tuy nhiên con hàng này cái thẻ này hơi thấp là 92 thôi, nhưng mà có tốc độ có khả năng chống trộm chó cực kỳ ổn. Chúng ta có thẻ của Macaron, một thẻ mà tất cả mọi thứ đều khá là hoàn chỉnh khi mà có tốc độ ổn, sút xa dứt điểm cũng ổn. Nói chung là thẻ này thì bình bình cho anh em ạ. Chúng ta có thẻ của Goretzka này, thẻ của Anton, Upamecano, tab số 3 cũng là những thẻ mà có những cái điểm mà anh em có thể sử dụng được anh em nhé. Tiếp theo chúng ta sẽ cùng đến sách là ngon. Những con hàng ở danh sách này phải nói là quá ok nhé. Anh em mở được, anh em cần vị trí nào bù đắp thì có thể sử dụng được.
Đầu tiên chúng ta có 4 thẻ của Bayer Leverkusen, chúng ta có thẻ của Tag này, thẻ của Wish, thẻ của Saka và thẻ của Hincapie. Thực sự thì 4 thẻ này mình đều thấy là cũng khá là ok. Con hàng Tag là một cầu thủ mà có khả năng đấm nhau này, khả năng phòng ngự này, có chiều cao 1m95, ngoài ra tốc độ cũng là một cái tốc độ ổn ở vị trí CB để có thể là đeo bám được là tiền đạo đối phương. Cầu thủ Wish là một thẻ mà có năng sút xa ổn nhá, chuyền chọt ổn, dây dắt ổn và đặc biệt là tốc độ cũng ổn. Thẻ này mình thấy là khá toàn diện ở vị trí là CM. Tiếp theo là thẻ của Saka, thẻ của Hincapie. Hai thẻ này đều là hai thẻ mà có khả năng phòng ngự tốt, khá là toàn diện ở vị trí CDM và CB. Ngoài ra nên chúng ta có thẻ của Harry Kane. Thực sự thì đến thời điểm hiện tại sau rất nhiều thẻ rồi thì EA vẫn đang kỳ thị Harry Kane. Con hàng này thì phải nói là có khả năng dứt điểm, sút xa, tỉ đè, đánh đầu, có chân 55 cực kỳ ổn luôn. Tuy nhiên thì có cái phần skill và cái phần tốc độ cũng là hai điểm trừ của con hàng này, nên là thực sự nếu như mà để xét ở phương diện là một con hàng ST chất lượng thì con hàng này vẫn là ST chất lượng, nhưng mà có một điểm trừ đấy chính là cái phần skill thôi anh em ạ. Ngoài ra thì chúng ta có thẻ của Slotterbeck, một thẻ mà có khả năng phòng ngự ổn, có tốc độ ổn và có chiều cao là 1m91, một con hàng mà có cái AI phòng ngự khá là thông minh. Musiala là một thẻ mà chất lượng ở vị trí là CM anh em nhé. Con hàng này có tốc độ ngon này, thực sự tốc độ ở vị CM là một thẻ mà khá ok luôn. Ngoài ra có khả năng dê dắt, khả năng chuyền chọt, sút xa, dứt điểm cũng ổn. Nói chung cầu thủ này là một cầu thủ mà mình thấy khá là toàn diện và anh em có thể sử dụng. Và cuối cùng ở danh sách này sẽ là chiến thần PP. PP thì em có thể thấy là cầu thủ này phải nói là phòng ngự cực kỳ máu chiến nhé. Con hàng này sẽ đôi khi sẽ thường xuyên là bỏ vị trí nhưng mà vẫn là một con hàng ngon khi mà có tốc độ chấp nhận được ở vị trí CB. Ngoài ra đặc biệt là khả năng phòng ngự, khả năng chọn vị trí và khả năng đấm nhau của con hàng này thì phải nói là hết nước chấm luôn anh em ạ. Ok, và tiếp theo chúng ta sẽ cùng đến với danh sách những con hàng ngon nhất ở trong cái tuần thứ hai này, cái tuần thứ hai của Bundesliga và một vài giải khác nữa. Đầu tiên là con hàng Ballack. Con hàng Ballack là một con hàng mà phải nói là cực kỳ ổn nhé. Cầu thủ này có khả năng chuyền chọt ổn, có khả năng sút xa ổn, phòng ngự ổn. Tuy nhiên nếu như so sánh với tuần đầu tiên là con hàng Vieira thì mình vẫn đánh giá con hàng Vieira hơn con hàng Ballack một bậc. Tiếp theo là cầu thủ CR7. Nói chung CR7 thì chúng ta không cần phải nói quá nhiều khi con hàng này có tốc độ ngon, có khả năng dứt điểm, chọn vị trí, chạy chỗ, sút xa. Ngoài ra có khả năng đầu cực kỳ tốt. Tuy nhiên thực sự thì EA vẫn hơi kỳ thị anh 7 khi mà chỉ cho anh 7 chỉ là chân 4 vạch thôi. Chúng ta có thẻ của Muller, Gerd Muller, một thẻ đá vị trí ST. Con hàng này thì có điểm mạnh là có khả năng chọn vị trí cực kỳ ổn nhé. Ngoài ra thì cái phiên bản này có cái tốc độ ổn này, có khả năng dứt điểm, sút xa ổn. Nhưng mà con hàng Muller này thì có cái chiều cao hơi thấp anh em ạ. Chiều cao chỉ là 1m76 thôi, nhưng mà nói chung là khả năng đầu thì vẫn khá là ổn, đặc biệt là khả năng chọn vị trí của con hàng này. Tiếp theo chúng ta đến với thẻ của Kobler, một thẻ đá vị trí là CB. Cầu thủ này thì phải nói đấm nhau cực kỳ hết nước chấm luôn, phòng ngự cực kỳ ổn luôn. Nói chung là cái AI phòng ngự của con hàng Kobler này thì cực kỳ xịn anh em nhé. Nhưng mà có một điểm mà nếu như được cải thiện hơn nữa thì chính là khả năng tốc độ thì phải nói là quá bá, nhưng mà như thế cũng gọi là cực kỳ bá rồi em ạ. Ngoài ra chúng ta có thẻ của thủ môn là Kobel. Thẻ này thì mình cũng đã chia sẻ rồi. Con hàng này tất cả mọi cái phiên bản của thủ môn Kobel này đều ngon khi mà có cái chiều cao là 1m95. Ngoài ra khả năng đổ người này, khả năng phản xạ, khả năng chọn vị trí, khả năng xử lý bóng của con hàng này khá là toàn diện. Thực sự thẻ này nếu như anh em cầm một con hàng thủ môn chất lượng thì mình nghĩ là anh em có thể xúc con hàng Kobel này. Ngoài ra chúng ta có hai thẻ ở hai vị trí là hậu vệ cánh phải và hậu vệ cánh trái. Hai thẻ này đều là hai thẻ có tốc độ cực kỳ tốt, là thẻ của Guimado và thẻ của Frimpong. Ngoài ra, ngoài tốc độ ra thì hai con hàng này khả năng hỗ trợ tấn công cực kỳ ổn nhá, có khả năng tạt bóng tốt, nhưng mà phòng ngự thì nó cũng gọi là tạm được, phòng ngự thì chưa gọi là quá xịn sò đâu. Nhưng đặc biệt hai thẻ này là hai thẻ của Bayer Leverkusen thì tham gia hỗ trợ tấn công, tạt bóng, tốc độ ổn em nhé. Và cuối cùng thẻ của Malen. Thẻ này thì về cơ bản nếu như mà để mà nói là đặc biệt quá, nó không hẳn là đặc biệt, nhưng mà con hàng này có khả năng dứt điểm tốt, có khả năng tốc độ ổn, dây dắt ổn. Nói chung thẻ này thì đánh giá vẫn là một thẻ mà thuộc dạng top ngon của cái giải Bundesliga anh em ạ. Ok, và trên đây là bảng xếp hạng các cầu thủ của giải Bundesliga trong cái phần sự kiện TTS. Và hiện nay anh em đang sử dụng những cầu thủ nào, anh em đánh giá sao về những con hàng đó thì cùng chia sẻ dưới phần comment. Và tất nhiên là sau bên này mình sẽ ra thêm các video khác nữa về FC Mobile. Do đó thì anh em đừng quên để lại cho gà một like, một đăng ký nhé. Cảm ơn em. See you soon. Yeah.